Bạn có phước lớn mệnh lớn, trời đất luôn bảo vệ và che chở cho bạn. Tâm bạn mong muốn gì đều đạt như ý nguyện, bởi vì bạn nhận thức sâu sắc sự thật rằng bạn chính là tình yêu. Bạn sinh ra ở hành tinh trái đất này để mở rộng tình yêu của mình. Bạn hòa vào dòng chảy tình yêu của vũ trụ. Đó là tình yêu vĩ đại, bao trùm vạn vật chúng sinh, luôn hiện diện bên trong mỗi sinh vật. Bạn càng nhận thức sâu sắc sự thật này, bạn càng tăng trưởng tiến hóa trong đời sống vật chất và trên con đường tâm linh của mình. Và mỗi lời nói hành động của bạn, mỗi lựa chọn của bạn đều rất kiên định nhất quán, lựa chọn tình yêu thể hiện trong những tương tác với những người xung quanh khi bạn đối diện với những vấn đề, những nghịch cảnh xảy ra trong cuộc đời của mình. Bạn luôn tin tưởng vào tình yêu bởi vì bạn chính là tình yêu. Bạn ở đây để mở rộng tình yêu, sẵn sàng cung cấp tất cả những nguồn tài nguyên bạn có để hỗ trợ những người xung quanh bạn từ nhận thức sự thật sâu sắc rằng mỗi cá nhân đều là tình yêu và cùng nhau mở rộng tình yêu của mình.